Một trận bão tuyết bất ngờ ập đến. Người bình thường làm thế nào mới có thể sống sót qua thảm họa này? 2 ngày trước, trên mạng có tin bão tuyết tận thế sắp đến. Rầm rộ náo loạn cả lên. Nhưng nhìn ánh mặt trời chói chang bên ngoài, tôi chỉ cảm thấy người này đang tung tin đồn nhảm, gây hoang mang dư luận. Tôi tuy không tin sắp có bão tuyết, nhưng là một người thích ở nhà. Trong nhà luôn phải tích trữ đủ các loại thực phẩm. Nghĩ đến đây, tôi quyết định lập tức ra ngoài, chuẩn bị đồ ăn vặt cho cơn thèm trong một tuần tới. Vừa bước vào cửa siêu thị, tôi đã bị đám đông người dày đặc này làm cho kinh ngạc. Trong lòng tôi thầm kêu lớn. Cuối tuần mọi người ra ngoài mua sắm là chuyện bình thường, nhưng ngày thường đi làm cũng đông nghẹt người thế này. Vô lý quá. Chẳng lẽ là vì cái tin trên mạng kia, cái tin đồn tận thế vớ vẩn đó? Tôi nhíu mày, trong lòng thầm nghĩ không ổn. Có lẽ thật sự sắp xảy ra chuyện gì đó. Không kịp nghĩ nhiều, tôi nhấc chân theo dòng người chen vào siêu thị. Vừa đi, trong đầu tôi đã có một danh sách mua sắm hoàn chỉnh. Trong đó không thể thiếu dầu ăn. Mua thêm chút đồ ăn liền, đồ dùng hàng ngày. Lúc lễ hội mua sắm tôi đã mua rất nhiều rồi. Những thứ đó có thể lần sau mua cũng được. Sau khi quyết định xong, tôi đi thẳng đến khu vực lương thực, dầu ăn. Nhưng chỉ thấy những kệ hàng trống trơn, không còn gạo và mì. Tôi lập tức cảm thấy vừa cạn lời vừa hối hận. Sao lại đến nỗi ngay cả nếp và đậu đỏ cũng không còn? Tôi vô cùng, vì bản thân chưa bao giờ có thói quen tích trữ đồ ăn. May mắn là khu vực đồ đông lạnh vẫn còn khá nhiều đồ. Tôi vội vàng lấy chút bánh bao và màn thầu đông lạnh. Nhưng nghĩ lại, nếu không có canxi và điện, mua những thứ này chẳng phải là vô ích sao? Thôi kệ đi, có còn hơn không có. Khi đến khu vực đồ chay, tôi lấy hết những gói mì ăn liền còn lại trên kệ với đủ mọi hương vị. Xúc xích và đồ hộp bỏ hết vào giỏ hàng. Đi đi lại lại 3 lần, tôi cuối cùng cũng mang hết đồ ra. Cốc xe ông tô được nhét đầy ắp. Mua nhiều như vậy chắc chắn ăn không hết trong thời gian ngắn. Nếu người trên mạng kia báo tin sai sự thật, vậy thì tôi lỗ to rồi. Khó khăn lắm mới mang hết đồ vào nhà. Tôi mệt mỏi ngã xuống sofa. Vô tình lướt điện thoại, tôi thấy một thông báo chính thức. Ngày mai thành phố chúng ta sẽ đón cơn mưa đầu tiên của mùa thu. Nhiệt độ có giảm nhẹ. Kính mong người dân chú ý giữ ấm. Ôi trời, thật sao? Sẽ không thật sự có đợt giảm nhiệt độ lớn chứ? Tôi không muốn tự mình dọa mình. Nhưng hàng loạt chuyện xảy ra hôm nay cũng khó mà không khiến người ta suy nghĩ nhiều. Nếu thật sự xảy ra tình huống nhiệt độ giảm mạnh đột ngột, điều nguy hiểm nhất không phải là thiếu thức ăn, mà là môi trường nhiệt độ thấp đủ để đóng băng người. Trong đầu, tôi nhanh chóng tìm kiếm những bộ phim về thảm họa thiên nhiên đã xem trước đây. Càng nghĩ càng sợ. Lúc này quyết định phải tích trữ thật nhiều đồ dùng cần thiết. Đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời, tôi nhanh chóng đọc cho nhân viên danh sách những món đồ cần mua. Túi ngủ, chăn giữ nhiệt, cồn khô, miếng dán giữ nhiệt, bật lửa, những thứ này tôi đều lấy hết. Áo khoác lông vũ dài và dày hơn, ủng giữ ẩm đi tuyết, kính bảo hộ mắt, găng tay và mũ cũng cho tôi một bộ. Đúng rồi, nhà tôi có lò sưởi. Ở đây có củi không? Càng nhiều càng tốt. Nghe tôi nói vậy, cô nhân viên bán hàng cười đến nỗi mắt híp lại. Thưa cô mua khá nhiều đồ. Đặc biệt là cô còn muốn mua củi. Cô xem chúng tôi đóng gói sẵn rồi mang đến cho cô hay là thế nào à? Hay là sao à? Nhìn đống đồ dùng giữ ấm chất đầy dưới đất, nỗi lo lắng trong lòng tôi mới vơi đi một chút. Có những thứ này chắc là không chết cóng được đâu nhỉ? Sau khi xác nhận địa chỉ giao hàng và hẹn xong là sẽ giao hàng tận nhà trước tối nay, tôi quyết định đi siêu thị thêm một lần nữa. Siêu thị còn đông người hơn cả lần trước tôi đến. Tôi đi thẳng đến quầy kẹo. Sô-cô-la có thể cung cấp cho cơ thể rất nhiều năng lượng. Kẹo có thể cứu người khi bị hạ đường huyết.
Kệ nó ngon hay không ngon. Tôi gom hết những thứ còn lại trên kệ vào giỏ hàng. Nhắc đến bão tuyết, rất có thể sẽ bị mất nước và mất điện. Tôi quyết đoán mua nước uống. Tôi đã đặt 100 thùng nước tinh khiết và 50 thùng nước khoáng. Tôi vừa về nhà không lâu, anh chàng rào nước cũng đến. Anh ta nhìn thấy những thùng nước chất đầy trên đất, ngơ ngác kinh ngạc. Tôi vội vàng giải thích. Đây đều là đồ nhà tôi chuẩn bị để tổ chức tiệc. Thật ra mà nói, tôi cũng rất sợ việc mình tích trữ đồ bị người khác phát hiện. Nhưng nghĩ lại, nếu thảm họa bão tuyết thật sự đến, kẻ cướp, hắn cũng không có gan bước ra khỏi nhà đâu nhỉ. Điều đáng sợ nhất chính là sự không chắc chắn. Tôi cũng chỉ có thể tự an ủi mình như vậy. Một trận bão tuyết bất ngờ ập đến. Người bình thường làm thế nào mới có thể sống sót qua thảm họa này? Hôm nay trời âm u đến đáng sợ. Tôi đứng ở ban công lặng lẽ nhìn bầu trời. Lâu lâu không nói gì. Nếu mọi thứ thật sự sẽ xảy ra, thì đối với đại đa số các gia đình mà nói, chắc chắn là một thảm họa diệt vong. Tôi có nên đi thông báo cho mọi người không? Nghĩ đi nghĩ lại, tôi vẫn quyết định đăng bài ẩn danh trên mạng. Có được mấy người tin thì đó là số mệnh rồi. Đăng bài xong, người trả lời rất ít, chỉ có vài người. Bình luận cũng đầy mỉa mai, giống như anh ta dự đoán. Bây giờ tung tin đồn nhảm không cần dùng miệng nữa rồi, động ngón tay là xong. Chủ thớt uy vũ. Lại thêm một người mắc chứng hoang tưởng bị loại bỏ. Người tiếp theo. Xếp hàng, người tiếp theo. Nhưng xem dự báo thời tiết thì thấy hôm nay hình như có mưa, nhưng nói là có bão tuyết. Vậy thì hơi. Dù sao tôi cũng đã mua rau cho cả tuần rồi. Ngày hôm đó, gió mưa đúng hẹn mà đến. Mưa xối xả đập vào cửa sổ. Bị tiếng mưa đánh thức. Tôi lấy điện thoại ra xem. Đây là thời tiết mưa bão đột ngột. Kính mong người dân chú ý an toàn khi ra ngoài. Trên mạng xã hội tràn ngập thông tin về đợt giảm nhiệt độ đột ngột và mưa lớn. Mọi người đều xôn xao bàn tán. Thậm chí có người còn nghĩ ra đủ loại thuyết âm mưu. Nhưng duy chỉ có một điều không ai nghĩ đến. Cơn mưa lớn này chỉ là sự khởi đầu. Cơn mưa bất ngờ này vẫn khiến tôi có chút lo lắng. Trong một lúc không biết nên làm gì. Mưa càng lúc càng lớn hơn. Những tòa nhà bên ngoài đã bị màn mưa che phủ, không nhìn rõ nữa. Mưa như chút nước, không ngừng rơi xuống. Những hạt mưa dày đặc đập vào cửa kính, gây ra tiếng ồn ào khó chịu. Cô ngồi trên sofa ngẩn người một lúc. Đột nhiên nhớ ra điều gì đó. Nhớ hồi nhỏ mẹ hình như từng nói, dán băng dính hình chữ thập lên cửa kính thì sẽ khó vỡ hơn. Tôi vội vàng chạy đến phòng chứa đồ. Quả nhiên tìm thấy 2 cuộn băng dính bản rộng. Dùng băng dính dán xong cửa sổ. Tôi lại lười biếng rúc vào chăn, chuẩn bị ngủ thêm một giấc. Lúc này mới phát hiện, trong nhóm cư dân của khu chung cư đã cãi nhau ầm ĩ. Nước đã chảy vào hành lang rồi. Bao giờ ban quản lý mới đến xử lý? Ban quản lý vô trách nhiệm. Hôm nay lạnh quá. Có nên cân nhắc việc cung cấp sưởi ấm sớm hơn không? Nhà tôi cũng bị thấm rột rồi. Xin hãy cử người đến xem giúp. Ban quản lý cứ đến lúc này là giả chết. Năm sau nói gì cũng không thể nộp phí quản lý nữa. Tôi bĩu môi, bắt đầu theo dõi tin tức về trận mưa lớn này. Nhìn ra ngoài cửa sổ, tiếng gió mưa dần nhỏ lại. Bầu trời hiện lên màu đỏ tím kỳ dị. Mây dày đặc đến nỗi cảm giác như trời sắp sập xuống vậy. Trong không khí tràn ngập một mùi hương khó tả. Đây chẳng lẽ là điểm báo trước của ngày tận thế sao? Sáng sớm hôm sau, tôi bị lạnh đánh thức. Quả nhiên tuyết rơi rồi. Màu đỏ tím trên bầu trời đã biến mất. Thay vào đó là một màu xám xịt không tan. Nhiệt độ trong nhà đã xuống đến 3 độ. Tôi bật điều hòa. Điện thoại cũng tràn ngập tin tức về tuyết rơi đột ngột. Mọi người đều chìm đắm trong niềm vui tuyết rơi sớm. Đến bây giờ vẫn chưa ai nhận ra thảm họa sắp ập đến. Nghe tiếng nô đùa,
của người lớn và trẻ con vọng đến từ bên ngoài cửa và cửa sổ. Tôi nhất thời cảm thấy rất bất lực. Dù có đi nói với họ là ngày tận thế sắp đến, họ cũng sẽ không tin đâu. Ngày thứ 3, tuyết vẫn rơi. Nhiệt độ đã xuống đến âm 10 độ. Ngoài cửa sổ không còn nghe thấy tiếng cười đùa của trẻ con nữa. Thay vào đó là tiếng gió lạnh cuốn theo bông tuyết thổi vù vù. Lúc này hệ thống sưởi sàn đã hoàn toàn vô dụng. Không có ánh nắng mặt trời chiếu rọi. Ở nhà dù có mặc áo lông vũ, cũng cảm thấy lạnh lẽo. Tôi cảm thấy bụng hơi đói. Chuẩn bị đi làm chút đồ ăn nóng hổi để lấp đầy bụng. Đến nhà bếp, kết quả là vòi nước không chảy ra một giọt nào. Xem ra đường ống nước bên ngoài đã bị đóng băng vỡ rồi. Không ngờ lại nhanh chóng đóng băng đường ống nước đến vậy. Tình huống này nhiều năm rồi chưa từng gặp lại. Lúc này, khó khăn thứ hai mà tất cả mọi người phải đối mặt chính là không có nước để dùng. Tôi nhìn dòng tin nhắn của nhà số 99 trong nhóm WeChat của khu dân cư. Liền biết rất nhiều người đối với đợt giảm nhiệt độ đột ngột này hoàn toàn không có sự chuẩn bị. Nhưng tôi càng biết rõ, lúc này tuyệt đối không thể làm thành mẫu. Trong tuyệt cảnh chỉ có bản thân mình mới có thể tin được, không ai có thể chắc chắn ngày nào sẽ ấm lại. 1 tuần, 1 tháng hay 1 năm. Bên cửa sổ, tôi ngơ ngác nhìn ra ngoài trời tuyết lớn. Bên ngoài đã từ những bông tuyết nhỏ biến thành tuyết rơi dày như lồng ngỗng. Bầu trời vẫn âm u đến đáng sợ. Nước trong xô đã đóng thành một lớp băng mỏng. Nếu nhiệt độ tiếp tục giảm xuống, vậy thì nước uống mà tôi tích trữ có lẽ cũng sẽ bị đóng băng hoàn toàn. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng mang nước đến đặt dưới điều hòa. Cố gắng hết sức để nước có thể chảy được lâu hơn một chút. Ngồi trên sofa, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, trận bão tuyết đang gào thét. Ngày mai tuyết sẽ ngừng rơi chứ? Đang nghĩ thì đột nhiên có tiếng gõ cửa. Nghe giọng nói là đôi tình nhân trẻ vừa mới chuyển đến ở cạnh nhà. Tôi luôn ở nhà, không quen biết ai trong cả tòa nhà. Lúc này họ đến làm gì? Tôi cảnh giác đứng dậy, rón rén đi về phía cửa. Vào lúc này, dù người có vô tư đến đâu, cũng biết mình sắp phải đối mặt với khó khăn gì. Trận mưa lớn ngày hôm trước hòa lẫn với tuyết lớn. Bây giờ đã không còn cơ hội ra ngoài tìm kiếm đồ dùng nữa rồi. Cách duy nhất để có được đồ dùng chính là cướp đoạt của người khác. Mà một cô gái sống một mình như tôi thì lại là đối tượng nguy hiểm nhất. Hai người bên ngoài vẫn tiếp tục gõ cửa. Xin cô đấy, chúng tôi vừa mới chuyển đến, không có một bộ quần áo ấm nào. Xin cô thương tình cho chúng tôi mượn một chiếc chăn thôi cũng được. Cứu mạng với, anh chắc chắn đã nhìn thấy cô ta mua rất nhiều đồ sao? Nhà này hình như không có ai. Cô ta đã mua rất nhiều nước. Tôi nhìn thấy rồi. Cô ta bảo người của trạm cấp nước chở thẳng đến nhà. Hơn nữa tôi còn thấy cùng nhau chuyển đến rất nhiều thùng lớn. Cô ta không sống ở đây thì mua những thứ này làm gì? Chắc chắn là đang giả chết ở trong đó đấy. Nghe thấy những lời này, tôi càng không dám hành động thiếu suy nghĩ. Chỉ cần tôi không chủ động mở cửa, đối phương tuyệt đối không thể vào được. Nhưng lỡ như ngay lúc tôi không biết phải làm thế nào cho tốt, thì nghe thấy họ đi gõ cửa nhà khác rồi. Nhưng ngay sau đó liền nghe thấy vài tiếng hét của phụ nữ. Sau tiếng đó là một tiếng đóng cửa mạnh ầm một cái. Tôi cảm thấy tim mình như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Tôi không dám tưởng tượng chuyện gì sẽ xảy ra bên trong cánh cửa nhà hàng xóm. Càng không dám tưởng tượng nếu vừa nãy mình mở cửa thì sẽ có kết cục như thế nào. Bên ngoài cửa trở nên yên tĩnh. Để phòng ngừa bất trắc, tôi dùng tất cả đồ vật nặng chặn hết cửa ra vào. Ngày thứ 4, tuyết vẫn không ngừng rơi. Trong nhóm cư dân khu chung cư, lần lượt có người bắt đầu cầu cứu, nhưng không ai trả lời. Thông báo mà ban quản lý khu chung cư đưa ra cũng dừng lại ở ngày hôm trước. Tôi dùng điện thoại lướt xem đủ loại thông tin, nhưng tất cả đều khiến người ta tuyệt vọng. Hoàn toàn không có một tin tức tốt lành nào. Khắp cả nước đều gặp phải bão tuyết với mức độ khác nhau. Nhìn bản tin thời sự, lòng tôi càng lúc càng nặng trĩu. Cả nước đều bị thiên tai.
Điều này có nghĩa là công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn, thậm chí trong thời gian ngắn rất khó có cứu trợ. Có thể sống sót hay không hoàn toàn dựa vào bản thân. Ngoài cửa liên tục có tiếng gõ cửa vọng đến. Tôi hoàn toàn không dám trả lời. Bây giờ, điều đáng sợ hơn cả báo tuyết chính là lòng người. Ngày thứ 5, khi tôi lại một lần nữa bị lạnh đánh thức, tôi biết rằng thử thách và khó khăn thực sự mới bắt đầu. Điều hòa trong nhà đã ngừng hoạt động. Cuối cùng thì điện cũng đã mất. Tôi muốn dùng điện thoại xem tin tức. Không ngờ rằng điện thoại cũng bị tắt nguồn do ảnh hưởng của nhiệt độ thấp. Không còn thiết bị liên lạc. Nỗi sợ hãi và cảm giác tuyệt vọng nuốt chửng tôi. Có phải là dù mình chết cóng cũng không ai biết không? Càng nghĩ càng thấy sợ. Những người hàng xóm không có sự chuẩn bị. Có phải là đã sớm lặng lẽ biến mất rồi không? Lạnh quá, thật sự quá lạnh. Tuyết rơi trắng xóa ngoài cửa sổ, khiến người ta không nhìn rõ bất cứ thứ gì. Chỉ còn lại một màu trắng xóa có chút chói mắt. Khát vọng sống sót tràn ngập trong đầu tôi. Sống sót, tôi nhất định phải sống sót. Ngày thứ 6, tuyết rơi càng lớn hơn. May mắn là nhiệt độ trong nhà không tiếp tục giảm xuống nữa. Nhưng bây giờ điều quan trọng nhất là giữ ấm và tích trữ năng lượng cho cơ thể. Đầu tiên tôi đốt những mẩu gỗ trong chậu sắt. Mặc dù gỗ cháy tạo ra rất nhiều khói, nhưng cũng khiến tôi cảm thấy ấm áp hơn một chút. Nhưng lý trí nói với tôi, cứ tiếp tục bịt kín nhà như thế này, có lẽ sẽ bị ngộ độc khí carbon monoxide mà chết. Tôi cực kỳ không tình nguyện. Xé băng dính dán khe cửa sổ bếp ra. Trong nháy mắt, gió lạnh bên ngoài thổi ùa vào. Tôi rùng mình, nhưng rất nhanh đã tự an ủi mình. Thà chết cóng còn hơn chết ngạt. Ngày thứ 7, tuyết không ngừng rơi, cũng không trở nên lớn hơn. Đối với tôi bây giờ mà nói, không có tin xấu chính là tin tốt. Mỗi ngày tôi đều tự nhủ, cố gắng giữ cho tinh thần tích cực. Bởi vì tôi biết, một khi con người mất đi khát vọng sống sót, thì ai cũng không thể cứu được nữa. Đến ngày thứ 11, tuyết cuối cùng cũng nhỏ lại, nhưng gió vẫn lớn đến đáng sợ. Đứng bên cửa sổ, qua lốc kính, vẫn có thể nghe thấy tiếng gió rít gào bên ngoài. Tôi đốt củi, đun một chút nước, sau đó thuần thục mở gói lẩu tự sôi. Nếu lần này có thể thoát khỏi kiếp nạn, tôi nhất định phải ăn một bữa thật no. Lẩu, xiên nướng, lẩu đất, cái gì nóng thì ăn cái đó. Phải ăn đến khi mồ hôi nhễ nhại mới sướng. Thời gian cứ ngày một ngày trôi qua. Bây giờ cả thế giới chỉ còn lại tuyết lớn bay đầy trời và tiếng gió. Không nhìn thấy mặt trời. Tôi hoàn toàn không phân biệt được ngày và đêm. Mỗi ngày thức dậy đều đốt củi nấu cơm. Ăn no rồi lại rúc vào giường run rẩy. Ngoài cái lạnh ra, bây giờ điều khiến người ta sợ hãi hơn cả đói khát chính là cảm giác cô đơn tột độ. Tôi đã sớm quên mất. Ý định ban đầu là phải ẩn mình. Mấy ngày nay đều cố gắng gõ vào ống sưởi. Muốn xem thử, xung quanh còn có ai sống sót có thể trả lời tôi không? Điều khiến người ta tuyệt vọng là dù gõ bao lâu, cũng không có ai trả lời. Chẳng lẽ trong tòa nhà này chỉ còn lại một mình tôi sao? Tôi cảm thấy mình như bị thế giới này bỏ rơi vậy. Chỉ còn một mình tôi vẫn đang cố gắng. Nhưng tôi có thể cố gắng được bao lâu thì tôi cũng không biết. Lại không biết qua bao nhiêu ngày nữa. Cơ thể tôi càng lúc càng nặng trĩu. Tinh thần đã mơ hồ rồi. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng sinh mệnh của mình đang từng chút trôi đi. Chẳng lẽ mọi chuyện sẽ kết thúc ở đây sao? Cho đến một buổi sáng, tôi chợt phát hiện trong nhà sáng hơn trước rất nhiều. Nghe kỹ lại, tiếng gió bên ngoài cũng gần như không nghe thấy nữa. Căn phòng âm u thường ngày, hôm nay có ánh sáng yếu ớt. Tôi đi đến bên cửa sổ phát hiện tuyết thật sự đã ngừng rơi. Ngoài cửa sổ chỉ còn nghe thấy tiếng gió nhẹ thoảng qua. Phát hiện này khiến tinh thần tôi phấn chấn hẳn lên.
Tuyết ngừng rơi rồi thì có khả năng được cứu. Những ngày tiếp theo sẽ không còn là chuỗi ngày dài và vô vọng. Chờ đợi nữa, hôm đó, tiếng gió bên ngoài hoàn toàn biến mất. Nhiệt độ bên ngoài cũng không còn lạnh như vậy nữa. Để đội cứu hộ có thể nhanh chóng tìm thấy tôi tìm một vài dải vải màu đỏ, xoắn lại thành chữ Sashi. Dùng chút băng dính còn sót lại dán nó lên cửa kính. Lại không biết qua bao lâu nữa, một tiếng tạch tạch của trực thăng từ rất xa vọng lại gần. Sau đó là một cái loa liên tục lặp lại. Xin mời quý vị cư dân an tâm ở nhà chờ cứu viện. Tôi rất muốn ngồi dậy, nhưng đã không còn sức lực nữa. Trước khi tôi hoàn toàn ngất đi, bên tai vang lên một loạt tiếng bước chân ồn ào. Khi mở mắt ra, tôi phát hiện mình đang nằm trong bệnh viện. Tôi cầm điện thoại lên xem giờ. Kinh ngạc phát hiện là ngày báo tuyết ập đến trong ký ức. Bọn trẻ bây giờ thật là suốt ngày ở nhà chỉ biết cày phim chơi game. Nước trên bếp và xi cạn khô cũng không nghe thấy. Cũng may đôi tình nhân trẻ ở cạnh nhà báo cảnh sát kịp thời. Nếu không thì tiếc lắm. Tiếng trò chuyện của hai y tá ngoài hành lang dần xa.